Hi mọi người, đây là một chuỗi các bài phỏng vấn những anh chị bác sĩ đã hoặc đang tu nghiệp tại Pháp mang tên Chuyện FFI Cộng, nhằm giúp mọi người có cái nhìn cận cảnh hơn về con đường đi Pháp dành cho các bác sĩ. Tụi mình hãy cùng lắng nghe những kinh nghiệm trước khi lên đường cũng như các trải nghiệm học tập tại xứ Lục Lăng xinh đẹp từ các anh chị nha. Bây giờ sẽ là khách mời đầu tiên cho series phỏng vấn tiền bối đã xuất ngoại trời Âu. Mời anh Hưng, mời tiền bối đầu tiên giới thiệu một chút về bản thân của mình. Dạ, mời anh Hưng. Dạ. Anh tên Hưng. Dạ đúng. Tên Hưng làm khoa phẫu chức năng bệnh viện Chợ Rẫy mà từ 2005. Hiện tại em biết là anh đang theo chương trình DFMS, DFMSA ở Pháp. Thì hiện tại anh đang làm ở thành phố nào ạ? Làm ở thành phố Créteil, phía đông nam của Paris, ngoại ô Paris. Bây giờ mình vô chuyện chính luôn anh ha. Đầu tiên là anh chia sẻ một chút về chuyện trước khi đi nè. Anh có thể kể thêm một xíu về cái chuyện học tiếng Pháp của anh với lại động lực đi Pháp không? Chuyện nó dài dữ. Dạ. Anh học tiếng Pháp lúc đại học. Anh vào đại học năm 1999. Đó còn cái anh học ở Đại học Y thành phố Hồ Chí Minh. Bây giờ thành phố Hồ Chí Minh. Lúc đó còn lớp Open là lớp chuyên về tiếng Pháp. Thì anh học lớp Open nó có 4 tổ, khoảng 40 bạn. Thì anh không có học, anh học lớp Pháp thường thôi. Bởi vì mình nghĩ không có vô học Y, học ngoại ngữ nhiều, mà chủ yếu học Y lúc đó mình còn nghĩ cạn. Rồi sau học thì học tiếng Pháp thì lớp Pháp thường thì một tuần chừng 4 hay 6 tiết, vậy không nhớ, 4 tiết, mà chủ yếu là văn phạm này kia, rồi viết, chứ còn giao tiếp thì hầu như là không có. Trong 2 năm đầu, hết năm đại cương thì hết, còn các bạn ở Open thì sẽ học tiếp, học nhiều nữa, học tăng cường nữa, 6 năm, chứ còn mình thì chỉ 2 năm thôi. Rồi sau đó mình thấy cũng hay, rồi mình có thỉnh thoảng học ở IDCAP ở thành phố Hồ Chí Minh, một thỉnh thoảng rồi cuối gọi lúc hè mới đi học, chứ còn trong lúc mà trong khóa học thì nó bận, mình cũng không đi. Thì thấy một số bạn được đi Pháp, mình cũng hứng thú nên mình cũng học chơi ở ngoài thôi, nhưng mà cũng quyết tâm. Thì lúc mà vào nội trú lúc đó mình thời gian nó nhiều hơn. Thì mình tập trung học tiếng Pháp. Thì năm 2007 mình lấy được bằng B2. 2006 là nó ra cái hệ thống 6 bậc của DEN 1A2, B1, B2, C1, C2, thì mình lấy B2 năm 2007. Thiệt là sớm. Rồi sau đó cũng không dùng, thỉnh thoảng một năm 1-2 lần, một lần. Ở bên mình làm ở Chợ Rẫy mà, nên cái quan hệ bên khối Pháp không có được nhiều. Thì có cái hội phổi Pháp Việt thì một năm một lần, thì họ có qua rồi. Đó có một cô trưởng khoa của khoa hô hấp á, thì cổ học tiếng Pháp từ bé, nên cổ có mời mình dịch ở bên vật lý trị liệu cho cái hội phổi Pháp Việt, họ làm việc ở bên Chợ Rẫy. Thì chỉ dùng trong cái dịp đó thôi. Rồi thỉnh thoảng có sinh viên nói tiếng Pháp đến thì mình hướng dẫn trong vòng 1 tháng gì á, mình có giao tiếp tiếng Pháp, rồi sau là thôi. Rồi 2010 á, mình có thử nộp cái chương trình này, rồi rất tiếc là mình không có đạt tiêu chuẩn về hồ sơ á, nên cuối cùng mình không có thi được. Bởi vì hồi đó như còn thi tuyển, có một cái buổi thi mấy câu hỏi chuyên ngành bằng tiếng Pháp, đi viết thôi. Thì mình không có được dự thi cái buổi đó. Nên mình hơi ấm ức, nên mình quyết định bỏ tiếng Pháp luôn. Từ 2010. Xong tới 29 thì anh đi, đúng không? 2018 thì thấy một em nội trú như đang học, thì em đó đi Pháp kiểu DFNS, một chú phẫu chức năng. Rồi bạn đó về thì mình hỏi thăm, thì mình apply lại. May là cái bằng B2 nó vĩnh viễn suốt đời. Nên hồ sơ mình được duyệt. Đến cái khâu phỏng vấn thì bác C được, vân vân, thì hồ sơ nó đi tiếp. Vậy thì em qua câu hỏi tiếp theo ha. Câu hỏi tiếp theo là chuyện chuẩn bị đi Pháp á. Thì trong cái việc chuẩn bị đi Pháp thì lúc đó là hình như mình có khoảng 1 năm để mà chuẩn bị đi anh ha. Vậy thì anh có phải sắp xếp công việc như sao? Rồi chuẩn bị giấy tờ ra thế nào? Với lại anh có gặp khó khăn gì và cần phải sắp xếp trong quá trình mà chuẩn bị hồ sơ hoặc là đấu tranh tư tưởng để mà chuẩn bị cho việc đi Pháp không anh? Cái chương trình DFNS,
MSA thì do bộ lãnh sự quán Pháp ở Hà Nội quản lý, họ đưa cái chương trình đó lên, rồi mình chỉ việc bổ sung đúng cái hồ sơ mẫu mà họ yêu cầu á. Thì cái thực ra thì họ chỉ thông báo xong rồi họ đưa cái đường link cái đại học Strasbourg, họ quản lý tất cả cái diện này trên toàn nước Pháp. Nên mình chỉ việc qua cái đường link đó thì mình đến đại học, mình sẽ dẫn đến cái đại học Strasbourg. Thì họ yêu cầu hồ sơ gì á thì mình chuẩn bị. Thì thường thông báo là tháng 11 là còn gửi thông báo rồi. Mình bắt đầu chuẩn bị hồ sơ đến chừng tháng 12 là phải nộp xong, hạn chót là phải nộp xong. Thì cái hồ sơ nó dài dòng lắm. Thì lên trên mạng của đại học Strasbourg có cái mục DSNS, DSA, mình cứ việc làm theo thôi. Thì đến tháng giêng là hết hạn nộp. Tháng 12 mình bắt đầu nộp, rồi mình làm hồ sơ ở trường này kia, mình phải công chứng nhiều thứ. Tháng giêng thì hồ sơ kết thúc, xong rồi hồ sơ đủ đúng cái gọi là cái hạn mà người ta yêu cầu, hình như nhớ là 15 tháng giêng á, nộp xong rồi bắt đầu họ mới sắp xếp một cái ngày, thấy hồ sơ mình ok rồi thì đại sứ quán có một ông gọi tùy sứ viên bên y tế ở Hà Nội, thì ông vừa rồi phỏng vấn mình là ông Mure, mình có chụp hình chung với ông, bởi vì ông có vào đại học y thành phố Hồ Chí Minh á, đại học y Dược Hồ Chí Minh một ngày để phỏng vấn các cái ứng cử viên ở trong này. Nhưng mà rất tiếc cái hồ sơ mình nó làm là sau cái ngày đó mình nộp sau, cái bạn nào nộp trước thì ông gặp rồi, nộp sau nên em vào không có vô được, nên mình phỏng vấn qua điện thoại. Phỏng vấn điện thoại rồi xong cái bước đó thì bắt đến cái bước chờ kết quả của Strasbourg, tức là ông duyệt xong thì cái hồ sơ của mình bắt đầu mới gửi trực tiếp đến Strasbourg. Thì mình gửi thì đến tháng 4, tháng 7 mình không nhớ rõ, thì có kết quả tháng 4, hình như đến tháng 4 là có kết quả mình được nhận hay không. Đến tháng 7 thì mình sẽ biết là mình sẽ đến học ở đâu, đến làm, đến học DSNS ở chỗ nào ở bên Pháp. Xong rồi đến tháng 11 thì mình lên được. Đúng là cả năm chuẩn bị rồi, nhưng mà một năm chắc cũng nhanh anh ha. Ở đây em thấy có mấy câu hỏi em muốn hỏi một chút, là cái hồ sơ mình gửi đi Strasbourg là mình sẽ gửi bằng đường bưu điện phải không anh, hay là gửi qua? Đúng rồi, gửi bằng đường bưu điện. Dạ, mình sẽ gửi bao nhiêu bộ hồ sơ hả anh? Bây giờ phải mở ra mới nhớ, không nhớ lắm, nhưng mình phải gửi bao nhiêu trường, bởi vì trong cái đăng ký Strasbourg nó có nguyện vọng. Nguyện vọng 1 nó 4 năm của nguyện vọng á, thì mình nhắm cái ngành của mình á, nó có một cái danh sách các cái trường, nó có 2 vòng, anh nhớ rồi, nó có 2 vòng. Vòng 1 á là hồ sơ mình được giữ lại đủ chuẩn để nó xét duyệt. Vòng 2 á thì nó mới hồ sơ mình sẽ được phân bổ về cái trường nào. Thì hồ sơ 1 vòng 1 á thì anh nhớ là đăng ký nó báo mình là đã hồ sơ đã được giữ lại rồi. Trong cái hồ sơ 1 đã làm luôn rồi, đã đăng ký nguyện vọng rồi. Hồ sơ 2 chỉ là lặp lại hồ sơ 1 với là bổ sung một số giấy tờ nữa thôi. Thì đăng ký nguyện vọng như 5 trường thì lúc nào cứ như em đăng ký 4 trường thì lúc nào cũng làm 5 bộ, cộng ở một bộ nó lưu ở Strasbourg. Còn 4 cái bộ kia thì họ sẽ gửi cho 4 cái trường mình đăng ký, 4 cái nơi mình đăng ký á. Để cho cái nơi nhận người ta lấy cái hồ sơ đó, người ta coi cái hồ sơ của mình, người ta có chấp nhận mình hay không, thì nó có nguyện vọng thì giữ là một cái bộ của Strasbourg. Nghe quá trình chờ cũng khá là nhiều anh, hình như là nộp hồ sơ toàn cầu luôn đúng không anh, chứ đâu phải chỉ có ở Việt Nam? Dạ. Cái năm anh đi là nghe ai nói đó, toàn thế giới là 2006, 2004 hay 2006 gì á, mà cái anh nhớ trong cái danh sách mà gọi là số vị trí mà bên Pháp đưa ra thì nó có khoảng 600 hay sao, số vị trí đưa ra mà không phải diện cooperation nha. Không phải diện cooperation, diện mà ứng cử viên tự do là khoảng, anh nhớ là khoảng 500 mấy 600 á. Rồi cộng với cái diện mà hợp tác nữa, anh nghĩ là mất mé khoảng, anh không biết chính xác nhiều bởi vì convention thì không biết bao nhiêu, chắc anh nghĩ khoảng 1000. Nhưng vậy thì cũng khó hơn. Nếu vậy thì trong khoảng một số lượng hồ sơ như vậy thì chọn cũng chưa tới 50%, nó còn tùy là em thấy vậy. Thì nếu như mà được chọn thì cũng là phải một phần là may mắn với lại giỏi nè, còn nếu như không được chọn thì có thể là do xui xẻo chứ không hẳn là do dở anh ha, có thể là ngành đó nhiều người đăng ký quá đúng không? Đúng rồi, bởi vì nó có 2 dạng, một dạng cooperation, một dạng ứng cử viên tự do. Ứng cử viên tự do thì mình không biết đích đến đâu, còn cooperation là dạng hợp tác thì nó có 2 loại.
một loại á, là dạng hợp tác của trường với trường hoặc là viện với viện. Ví dụ như ở Hà Nội á, thì có một số chuyên ngành là họ đã hợp tác giữa Đại học Y Hà Nội hoặc là bệnh viện gì Ca với lại hội APHP dạ. Paris, coi như là hầu như chắc chắn là sẽ được đi nếu mình đủ chuẩn. Bởi vì đó là viện hợp tác nên giữa các giáo sư hai bên nói chuyện với nhau. Năm nay thì mình cử được người này đi, bên kia ok nhận được, mình không cần phải lo chỗ vì chắc chắn đi về cái chỗ đó. Dạ. Còn dạng cái hai là có operation mà bộc phát thôi, giống như trường hợp của anh. Trường hợp của anh là do tiếng Pháp mình bỏ lâu quá rồi nên lúc mà phỏng vấn á, cái điểm không có được cao. Nói thẳng ra là điểm thấp nhất luôn, mà nhờ cái CV với lại cái động lực mình đi học đó, nó có một cái lá thư gọi là motivation, với lại cái CV mình có hoạt động tích cực nhiều thứ trong ở Việt Nam á. Nên cái đó gộp lại nên cái ông Thùy Sứ Viên á, ông nói sẽ chuyển mình dạng operation, mà chính ổng là người đi tìm cái đó cho mình. Ui trời, tốt quá. Chứ không phải là giáo sư ở bên Việt Nam, nên mình gọi là bộc phát thôi, operation nảy sinh ra thôi. Dạ. Thì ông mới nộp cho cái ở chỗ Paris, thì gặp ông giáo sư ông trưởng khoa bên này, ông nhận mình. Vậy là em thấy ở đây có mấy cái mình phải chú ý nè. Một là tiếng Pháp, hai nữa là chuyện CV, tức là mấy cái việc mà mình đã làm rồi, mình đã học trong quá khứ nè. Thứ ba nữa là cái động lực của mình là mình muốn học cái gì, đúng không anh? Cho thật là rõ ràng. Cái motivation nó quan trọng lắm. Anh không biết mọi người cứ nghĩ là viết chung chung, học chung chung, nhưng mà lúc mà qua đây á, anh nhớ là khoảng 1 tháng rưỡi sau khi qua, là khoảng giữa hoặc ngày 5 hay ngày 10 tháng 12 gì á, cái ở APHP á, của hội các bệnh viện công của Paris á, họ có tổ chức một cái buổi để gọi là đón tiếp các cái người đi học EMF, EMFA nè. Thì có một cái ông gọi là ông quản lý của cái vùng Paris á, ông mới chia sẻ kinh nghiệm. Ông nói là cái motivation nó quan trọng lắm. Có nhiều người ghi qua để học tiếng Pháp hoặc là qua để trải nghiệm vậy á, thì cái đó là sẽ bị gạt ra. Mình phải đi thẳng vào vấn đề, mình qua đây để mình học, biết về cái gì để mình cải thiện được ở cái vùng của mình sau khi học xong á. Mình cải thiện được cái gì ở cái nước của mình, hoặc là mình cải thiện được cái bản thân của mình, cái gì đó về cái thứ gì đó, thì cái thư đó mới được giữ lại. Chỉ cần đọc cái lá thư motivation mà mình viết mà mình lan man hoặc là không có vào trọng tâm là ổng gạt đi coi như là mình ao. Bởi vì hôm đó ổng đọc trước rồi ổng mới đọc lại, mới gửi về các bệnh viện ở Paris để các cái trưởng khoa họ chọn. Nên ổng chia sẻ như vậy á. Ổng nói ổng không là người quyết định, nhưng mà ổng đọc cái motivation, ổng nghĩ là sẽ được hay không được. Hay thiệt, giờ em mới biết là hóa ra cái thư động lực nó quan trọng như vậy luôn. Trước giờ em nghĩ là chắc là do tiếng Pháp là mới là cái quan trọng á. Trước giờ mình cứ nghĩ cái thư động lực phải viết bằng tay nè, để họ coi chữ này kia chứ là ý phụ thôi, họ coi cái nội dung. Cái nội dung mình viết nha, mình muốn học cái gì á, nó quan trọng. Giờ em mới thấy cái động lực nó quan trọng cỡ nào. Nếu như mình có động lực mình qua mình mới học hành đàng hoàng, chứ nếu mình không biết là mình qua học cái gì, chỉ đi chung chung thì mình không tập trung được cái gì hết, đúng không anh ha? Giống như trong cái thư của anh viết hai cái động lực thôi. Một đó là cái chỗ bệnh viện chờ đẩy anh chỉ là khoa điều trị trong ngày, nó không có khoa nội trú. Thì anh muốn thành lập một cái khoa nội trú, nên anh muốn coi qua đây học để cách chăm sóc bệnh nhân phục hồi chức năng bệnh nhân nội trú như thế nào. Đó là mục tiêu một của anh. Thì cái đó đối với bên Pháp thì quá dễ rồi, bởi vì hầu như cái trung tâm chức năng nào cũng làm ví dụ đó, tìm được cái post đó rất là dễ nếu mà đúng mình đủ chỉ tiêu. Còn cái motivation thứ hai của anh đó là anh muốn học về phòng lab phân tích dáng đi. Thì cái đó thì không phổ biến ở Pháp, chỉ có một số nơi thành phố lớn mới có thôi, như Paris. Thì cái ông Thùy Sứ Viên ổng mới dựa theo cái motivation thứ hai. Nếu mà dựa theo cái một á thì sẽ đi vào tỉnh. Bởi vì cái post ở Paris nó khó tìm, cái post ở tỉnh thì nó nhiều. Nên em nói về tỉnh thì mình thì nhờ cái motivation thứ hai là cái phân tích dáng đi, thì chỉ có mấy cái thành phố lớn thôi, như ông rồi Paris nè, thì ông mới tìm cái chỗ nào có phòng lab dán đi thì chỗ của thầy, thì ông mới gửi cái hồ sơ về đó, thì ông thầy ông đọc hồ sơ của mình, ông nhận mình. Rồi hay thiệt. Nhưng em thắc mắc là sao anh lại muốn học chuyên về dán đi á? Tại em thấy dán đi thì
Thì cái đó là mình thích từ trước giờ, trong cái CV của anh có nhiều bài nghiên cứu về cái đó. Hay thiệt. Có số bài để Dạ. mình minh chứng, không phải mình nói miệng, đúng không? Dạ đúng rồi, hay thiệt. Giờ em mới thấy là cái CV với cái thư động lực nó quan trọng, với lại nó có mối liên quan cỡ nào. Hay thiệt, đúng là nói chuyện với tiền bối được mở mang đầu óc ghê.